Thưa quý vị và các bạn, có một con số khiến cho nhiều người phải rùng mình, đó là hàng năm thì có tới 70.000 người chết và 150.000 người mắc mới căn bệnh ung thư. Trong đó có 80% bệnh nhân ung thư thường phát hiện bệnh ở giai đoạn muộn. Những con số đó phần nào đã cho thấy được mức độ báo động của căn bệnh này ở Việt Nam và ung thư thực sự đã trở thành một nỗi sợ hãi đang lan tràn trong xã hội. 4 đến 5 người trên một giường bệnh. Thậm chí phải ngồi dưới đất để truyền dịch là hình ảnh có thể bắt gặp ở bất cứ khoa bệnh nào tại bệnh viện ca trung ương. Đau đớn, mệt mỏi và sợ hãi là cảm giác chung của mỗi người bệnh. 90 triệu là gia đình tôi phải nộp vào để điều trị. Thế hiện tại bây giờ là gia đình rất là neo đơn, nghèo, bộ đội, hoàn cảnh như bộ đội. Thế mà bây giờ gặp cái tình cảnh này thì chắc là không còn cái cách nào tốt nhất là về thế giới bên kia sớm là tốt thôi. Tôi cũng chả biết nói nào đâu. Cứ mỗi một giường 4 người thế này thì tôi cũng thấy khó quá. 150.000 người mắc mới ung thư mỗi năm. Con số này cao gấp hơn 2 lần so với cách đây 14 năm. Và những con số này được dự báo là sẽ còn tiếp tục tăng thêm. Mỗi một năm tỷ lệ tăng thêm 10% ca mới mắc do chính con người ra gây ra. Gây ra bởi cái môi trường ta đang sống, bao gồm thực phẩm, bao gồm thức uống, bao gồm thức ăn, bao gồm các thói quen sinh hoạt. Những cái đó cũng tạo nên một cái nguồn gây bệnh, tạo nên một cái nguồn ung thư khá lớn. Và trong thời gian gần đây, đặc biệt là sự bùng phát của các cái hệ thống thực phẩm của các nguồn khác nhau. Đồng thời ta cũng biết có thứ hai nữa, ngoài cái giao lưu văn hóa thì giao lưu ẩm thực nó cũng đang là một cái làm thay đổi cuộc sống và cũng là một trong những nguyên nhân gây ra bệnh ung thư càng ngày càng gia tăng tại Việt Nam. Thống kê của ngành y tế cho thấy cứ 10 bệnh nhân ung thư thì có đến 4 người bị bệnh liên quan đến thực phẩm không an toàn. Trong khi đó, ma trận thực phẩm bẩn đang ngày càng phức tạp. Môi trường sống thì cứ mỗi ngày một ô nhiễm trầm trọng. Cũng có nghĩa là nỗi sợ hãi ung thư sẽ còn tiếp tục lan rộng.